Xin chào tất cả các bạn nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Trong video clip ngày hôm nay mình chia sẻ đến cho tất cả các bạn có 3 vấn đề. Vấn đề thứ nhất là Fair Work Commission là Ủy ban công bằng của Úc đã có một cái phán quyết được đưa ra về cái mức lương tối thiểu cho những người công nhân làm vấn đề nông nghiệp, được những người chủ trả với mức lương tối thiểu là như thế nào. Cái vấn đề thứ hai thì trong video clip ngày hôm qua mình có chia sẻ các bạn là các bạn sẽ được thường trú dân và cái khoảng thời gian các bạn làm việc có thể lên tới 8 năm, và trong khoảng thời gian đó thì giả sử như mình không có ở đủ với cái khoảng thời gian đó và mình đi làm một công việc khác hoặc tới một chỗ khác thì sẽ như thế nào. Đó là cái vấn đề thứ hai. Vấn đề thứ ba là mình biết các bạn cũng rất là quan tâm là cái chi phí cho cái chương trình visa nông nghiệp này và cái nơi mà các bạn nộp hồ sơ để tham gia cái chương trình nông nghiệp này nó như thế nào. Thì đó là 3 vấn đề trong video clip ngày hôm nay mình muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn nha. Ok, thì bây giờ mình sẽ quay trở lại về vấn đề thứ nhất. Trên một cái trang báo North Queensland chuyên nói về những cái vấn đề của nông trại có đăng một cái thông tin từ Ủy ban công bằng, có tiếng Anh là Fair Work Commission. Bài báo này đã được đăng vào ngày hôm qua, ngày 3 tây tháng 2 năm 2022 vào 9 giờ sáng. Có đăng một cái thông tin là Fair Work họ đã thông báo mức lương tối thiểu mà một người công nhân làm vấn đề nông nghiệp sẽ được người chủ trả là 25 đồng 41 cent. Có nghĩa là 25 đô 41 cent cho một giờ làm việc. Thì cái thông báo này đã được Bộ Công bằng và Xã hội quyết định với cái mức lương như vậy và sẽ được chính thức phát hành vào cái thông báo này đến cho tất cả những người chủ nông nghiệp trả cho công nhân và vào ngày 28 tháng 4. Và đây là cái thông báo này đã được sự quyết định của Bộ Công bằng và Xã hội. Thì trong cái sự quyết định của mình đó, với cái mức lương là 25 đồng 41 cent thì có rất nhiều những người chủ nông nghiệp gửi cái đơn lên Bộ Công bằng và Xã hội nói rằng đây là một cái mức lương rất là cao mà họ có thể gánh không nổi với cái mức lương như vậy, bởi vì họ nói rằng là họ có những cái chi phí khác, rồi những cái điều kiện khác, nói chung là rất nhiều vấn đề họ đề cập tới để nói rằng cái mức lương này là mức lương quá cao. Thì theo như cái thông báo của Bộ Công bằng và Xã hội nói rằng đã có 20 cái đơn nộp vào cho cái Bộ Công bằng và Xã hội. Thì sau khi xem xét 20 cái đơn đó thì Bộ Công bằng và Xã hội vẫn quyết định giữ nguyên cái ý của mình là những người chủ nông trại phải trả cho người công nhân làm nông nghiệp là 25 đồng 41 cent, bởi vì họ xem đó là những cái lý do những người chủ họ nói rằng những cái lý do mà những người chủ đó đưa ra thì không hoàn toàn hợp lý và chính đáng, và cũng không có một cái cơ sở căn cứ về cái điều này. Và bên cạnh đó họ cũng nói rằng tại sao có những người chủ nông nghiệp lớn, nông trại lớn họ có thể chấp nhận và không có cắt xén cái mức lương này, vẫn chấp nhận cái phán quyết của Bộ Công bằng và Xã hội là cái mức lương 25 đồng 41 cent. Bên cạnh phủ quyết những cái ý kiến của những người chủ nông trại thì đó là cái mức lương mà Bộ Công bằng Xã hội đã có cái phán quyết. Và cho dù những người chủ nông nghiệp có nộp đơn và nói cái lý do gì chăng nữa thì Bộ Công bằng Xã hội vẫn phủ quyết những cái điều đó và vẫn giữ nguyên quyết định của mình là 25 đô 41 cent cho một giờ làm việc cho một công nhân làm việc về vấn đề nông trại. Rồi bên cạnh đó thì đoàn nông nghiệp thì ông ta có nói rằng là những người chủ họ nên thay đổi cái cách làm việc của cái nông nghiệp của mình, của công ty của mình để phù hợp hơn với cái phán quyết này của Bộ Công bằng và Xã hội. Thì nói chung là cái mức lương tối thiểu của các bạn đã được Bộ Công bằng và Xã hội phán quyết là 25 đô 41 cent cho một giờ làm việc ha. Ok, còn cái vấn đề thứ hai, trong cái video clip ngày hôm qua mình có chia sẻ các bạn
là các bạn sẽ có cái hợp đồng ở đây làm công việc là 4 năm. Sau khi các bạn làm 4 năm rồi thì các bạn sẽ được chính phủ cho phép các bạn điền những cái thông tin và nộp vô để xin thường trú dân. Bên cạnh đó thì trong cái hồ sơ xin thường trú dân của các bạn sẽ bao gồm vợ hoặc con. Thí dụ như người chồng đi, thì trong cái hồ sơ xin vô thường trú dân của các bạn, ở đây mình muốn nói là trong 4 năm các bạn làm công việc không bị vấn đề gì hết, không bị một cái vi phạm một cái luật nào nghiêm trọng, hoặc là bị vi phạm một cái điều gì trong cái thời gian 4 năm các bạn làm việc, các bạn không có bị cái gì hết và được người chủ đánh giá các bạn là tốt, thì các bạn sẽ được chính phủ cho các bạn một cái đơn để các bạn điền vô trong cái đơn đó. Và trong cái đơn thì giả sử như các bạn là chồng đi qua đây làm việc thì các bạn được phép điền tên của vợ của mình và con của mình tại Việt Nam để mà xin approve nguyên cả gia đình của bạn vào thường trú dân sau 4 năm làm việc như vậy. Và cái quá trình cái thời gian để mà xem xét vào thường trú dân các bạn thì sẽ diễn ra 2 cho đến 3 năm. Thì trong cái thời gian 2 cho đến 3 năm đó, các bạn vẫn phải làm việc về vấn đề nông trại, vẫn phải làm việc về vấn đề nông nghiệp và làm việc tại chỗ đó, làm việc cho cái người chủ bảo lãnh các bạn vẫn phải làm việc tại cái nơi đó. Trong cái trường hợp các bạn không làm việc tại cái nơi đó, các bạn đi tới một cái thành phố khác, hoặc một cái bang khác, hoặc một cái nơi khác không phải là cái nơi mà các bạn làm trước đây, hoặc làm một cái công việc không phải là công việc nông nghiệp, thì chắc chắn cái hồ sơ của các bạn sẽ bị hủy. Thì sau khi 3 năm rồi, chính phủ approve cho các bạn cái mô thường trú dân, sẽ chuyển cái visa nông nghiệp của các bạn qua một cái visa định cư. Mình không biết cái visa định cư đó là visa nào, cái đó mình không biết, nhưng các bạn chắc chắn sẽ được chuyển qua một cái visa định cư để các bạn được phép ở lại. Rồi sau khi các bạn có cái visa định cư rồi và các bạn tiếp tục làm cái công việc tại cái farm đó nữa, hay các bạn muốn làm một công việc khác tới ở một cái nơi khác, thì lúc đó các bạn mới được phép tính cái điều đó. Còn trong cái khoảng thời gian đang xét duyệt visa cho các bạn thì mình khuyên các bạn là không nên đi tới một cái nơi khác, và cụ thể hơn là đi tới một cái city để làm việc và không có làm việc farm mà làm một cái công việc khác, thì chắc chắn rằng là các bạn sẽ bị hủy cái đơn xin thường trú dân của các bạn. Mà một cái điều mà có thể nữa là các bạn đang làm một cái công việc cho một người chủ của các bạn, rồi các bạn bỏ đi, các bạn không làm cho cái người chủ này, các bạn đi qua một cái bang khác cũng làm farm luôn với một người chủ khác, thì mình nghĩ các bạn cũng không được. Cho nên là các bạn đang làm ở một cái nơi nào đó rồi, một cái farm nào đó rồi, thì các bạn hãy làm ở nơi đó để cái hồ sơ giấy tờ của mình được tốt hơn, được khi xét duyệt của thường trú dân rồi thì sẽ được dễ dàng hơn. Còn nếu như các bạn thay đổi thì chắc chắn là các bạn sẽ bị hủy visa hủy cái đơn xin vô thường trú dân của các bạn. Còn nếu như các bạn làm 4 năm mà các bạn nghĩ là đủ cái thời gian hợp đồng rồi, các bạn đi qua một cái nơi khác, các bạn làm trong city, làm một công việc khác, thì các bạn xin vô thường trú dân chắc chắn là không được. Chắc chắn các bạn sẽ bị hủy cái đơn xin vô thường trú dân của các bạn, và có thể sẽ ảnh hưởng tới visa của các bạn luôn. Thì mình khuyên các bạn rằng là hãy suy nghĩ kỹ về cái vấn đề này để cuộc sống của mình nó cái đơn xin thường trú dân của các bạn sẽ được nó tốt đẹp hơn ha. Thì đó là cái vấn đề thứ hai. Cái vấn đề thứ ba là vấn đề chi phí cũng như là nộp hồ sơ ở đâu. Trong cái video clip hôm qua thì mình có chia sẻ các bạn, và những cái video trước mình có chia sẻ các bạn rồi. Những cái video trước mình có chia sẻ các bạn là trong cái chương trình farm thì những cái người chủ khi mà đi qua tuyển công nhân ở 10 quốc đảo Thái Bình Dương thì họ sẽ bỏ ra những cái chi phí để làm giấy tờ, làm hồ sơ và chi phí đi lại cho một cái người công nhân đi qua bên Úc làm việc. Giả sử như họ bảo lãnh 10 người thì làm hồ sơ cho 10 người là 8.000 cộng 2.000 tiền vé máy bay, mình ví dụ ha. Rồi
là 10.000 cho một người làm việc, thì họ sẽ bỏ ra 100.000 cho 10 người đó, làm tất cả giấy tờ cho người đó. Sau khi người đó qua rồi thì trong một năm cái người công nhân đó sẽ trả lương lại từ từ cho cái người chủ bảo lãnh họ. Thì ở đây cũng vậy, với video clip ngày hôm qua trên cái bản công bố của chính phủ Úc thì có nói người chủ sẽ hỗ trợ và lo vấn đề chi phí di chuyển của các bạn. Thì ở đây có nghĩa là gì? Có nghĩa là người chủ sẽ bỏ ra những cái chi phí hỗ trợ các bạn. Hỗ trợ ở đây là gì? Hỗ trợ có nghĩa là, cũng có nghĩa là hỗ trợ hết tất cả mọi thứ cho các bạn, bao gồm tiền chi phí làm hồ sơ, tiền vé máy bay, tiền mua bảo hiểm, tất cả mọi thứ chi phí là hỗ trợ cho các bạn. Sau đó các bạn đi qua đây làm việc, trả lại cho họ từ từ. Thì cũng giống như cái chương trình farm, nhưng hỗ trợ ở đây cũng có đồng thêm một nghĩa nữa là hỗ trợ một phần nào đó. Thì ở đây cái sự hỗ trợ nó cũng gọi là hai nghĩa, nó có hai nghĩa: hỗ trợ hoàn toàn hoặc hỗ trợ một phần. Đó, thì đó là cái sự để mà chính xác. Thì khi các bạn có phỏng vấn cái người chủ thì cái người chủ khi bảo lãnh chấp nhận bảo lãnh các bạn thì họ sẽ nói rõ về cái vấn đề này cho các bạn. Thí dụ họ hỗ trợ các bạn về cái chi phí để mà làm thủ tục giấy tờ để bảo lãnh các bạn qua. Nhưng về vấn đề vé máy bay thì các bạn sẽ bỏ tiền ra để mua vé máy bay. Còn những cái vấn đề giấy tờ cũng như là mua bảo hiểm các bạn thì người chủ sẽ bỏ tiền ra hỗ trợ các bạn. Rồi sau đó các bạn qua đây làm việc rồi các bạn trả lại từ từ. Thì nó cũng đồng nghĩa là cái sự hỗ trợ là như vậy. Để các bạn, thì ở đây á, mình không có dám chắc 100% là các bạn sẽ được hỗ trợ hoàn toàn, hay là hỗ trợ một phần, hay là hỗ trợ như thế nào. Thì chính vì vậy mình muốn chia sẻ các bạn về vấn đề chi phí là nếu như người chủ sẽ hỗ trợ cho các bạn hoàn toàn hết thì đó là điều rất là tốt. Nhưng hỗ trợ các bạn về làm thủ tục hồ sơ và tất cả mọi thứ ngoại trừ cái vé máy bay thì các bạn cũng gọi là cũng được rồi. Thì mình chỉ bỏ tiền ra mua cái vé máy bay để mà qua lúc làm việc thôi. Đó, rồi sau khi các bạn qua bên đây làm việc thì các bạn sẽ trả lại từ từ cho cái người chủ của mình. Rồi đó là cái vấn đề về vấn đề chi phí. Vấn đề thứ hai là nơi nộp hồ sơ ở đâu. Đó là cái điều mà mình nghĩ các bạn rất là quan tâm, là mình không biết nộp hồ sơ ở đâu để có một cái người chủ bảo lãnh. Thì theo mình nghĩ thì những người chủ đều có một cái văn phòng luật sư riêng của họ về vấn đề di trú riêng của họ, bởi vì trước đây họ đã từng bảo lãnh rất là nhiều người để đi qua làm việc, thì họ sẽ có một cái văn phòng di trú riêng của họ. Còn nếu như họ chưa từng bảo lãnh thì họ sẽ liên lạc contact với một cái văn phòng di trú nào đó mà họ tin tưởng, thì lúc đó họ sẽ báo cho các bạn biết. Sau này khi Việt Nam chính thức được ký kết song phương thì sẽ có những cái thông tin về những người chủ đi về Việt Nam luyện. Thì lúc đó những cái thông tin đó mình biết, mình cũng sẽ chia sẻ các bạn để các bạn biết rõ ràng là cái nơi nào những người chủ đó sẽ về Việt Nam và chỉ định các bạn nộp hồ sơ nơi đó. Đó là cái theo mình nghĩ là, bởi vì cái chương trình farm là một cái chương trình mà mình nhìn trước mình thấy khi mà hai nước ký kết song phương sẽ có một cái cơ quan đại diện để mà nhận hồ sơ của các bạn nữa với cái chương trình farm. Còn cái chương trình visa nông nghiệp này nếu ký kết song phương với Việt Nam thì chính phủ Việt Nam có giống như chương trình khi mà chính phủ Úc ký kết song phương với Việt Nam thì có giống như cái chương trình farm hay không, cái đó mình chưa biết tại vì chưa ký kết. Nếu như giống cái chương trình farm thì chính phủ Việt Nam sẽ có một cái văn phòng đại diện cho chính phủ Việt Nam để mà nhận hồ sơ của các bạn. Thì lúc đó các bạn sẽ nộp hồ sơ đó, sẽ được công bố thôi, thì lúc đó các bạn sẽ nộp hồ sơ vào đó. Thì đó là những cái gì mà tương lai sau này nếu như mình biết những cái thông tin đó, mình cũng sẽ chia sẻ các bạn để các bạn có một cái thông tin để các bạn hỏi thăm những cái nơi đó, rồi các bạn biết đó là chính xác rồi các bạn hãy nộp hồ sơ vô đó. Còn bây giờ mình chưa biết được như thế nào cả thì các bạn hãy nên bổ sung cái hồ sơ của mình ngay từ bây giờ để cho nó được hoàn tất. Rồi
bên cạnh đó học thêm tiếng Anh để mà đáp ứng cái yêu cầu của visa nông nghiệp này nó đòi hỏi ha. Thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc cho tất cả các bạn luôn được bình an và may mắn trong cuộc sống, và trong cái năm 2022 này sẽ sớm có visa nông nghiệp và được như ý muốn của mình ha. Mình cũng xin hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.